Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em sentar, pedindo pix. Công Phượng trong vòng vây của 4 cầu thủ U19 Australia thì Công Phượng vừa rồi đã tạo nên một tuyệt phẩm, đúng là một tuyệt phẩm của đội trưởng số 10 đại biểu U19 Việt Nam.